chào các bạn, hôm nay mình lên nhà đứa em mình hái trái này là gọi trái gì ta? Trái lum hả? Trái lum không chị? Đây, trái này ở Việt Nam không có, nhưng mà trái này là rất là giòn và ngọt và chị phải bắt thang. Đây, bắt thang leo lên. Nó giống như trái cốc các bạn thấy không? Trái này chao ơi. Nó rất là giòn, không phải quá ngọt, hơi chua chua. Cái này chấm mắm muối ớt là nhất nắc luôn đó. Trời ơi, đã dễ sợ luôn, ở trên cao chín nè. Trên cao gì? Thôi trời ơi, tỷ ngay nè, một chùm đó dưới đó chín là đỏ luôn á. Ai hái bỏ đi em. Đó, mấy trái đó kìa, to to đó. Đó, hái bỏ đây cho em nhiều đem cho mấy mẹ ăn. Chấm cái này chấm muối ớt ăn đã. Ồ, đi chấm muối ớt là ăn đỏ luôn. Trời, không nhận quay thấy nhiều dễ sợ luôn nè trái, trời ơi. Triếu luôn đó, đã chưa? Cái này á, đứng giữa rụng cũng rớt nữa. Làm như sung vậy đã chưa? Đó, công nhận một cây đi đây mà họ có vườn cây làm cái trái ấy. Thì ở trên ngay trên đầu chị kìa, trái bự bự. Ồ, Trái bự bự. ở đây được em thấy. Bự bự dễ sợ đã nha. Trời ơi, ăn đã vậy. Ồ, Thấy nó nước miếng chảy. lôi nhánh xuống là coi như là Trái to chưa kìa. Chà đã chưa? ồ, Cây này nhanh lớn nhá, năm ngoái cây nhỏ mà năm lớn to, không cao nhanh dễ sợ luôn. Đúng là cái khí hậu đúng rồi tốt thiệt. cây téo lây mà trong khi hả nhìn đất thì cứng nhắc em thấy. Đúng rồi, đất mà khô như là xi măng vậy đó. làm như xi măng đó mà hắn đã lay được rồi là tốt. Trời đã chi mà đã. Đây sản phẩm. Đây tỷ hái một bịch. Cái này vô chấm ăn là da kêu luôn đó. Mà Cốc hả? em mới cắt cốc của em cho mọi mang em cảm nhận được điều đó hả? Em chưa có ăn hết nữa. Nãy em hái chưa có ăn nữa. Dòng đó đó. Giờ bữa nay giờ mới hái nè, bữa đó giờ chưa có ăn, giờ mới ăn. Nghe bà con nó giòn giòn thôi cũng chưa có ăn, giờ mới ăn. Đây. Này trái này. Trời ơi, nhìn đã quá đi. Thấy chưa? Ở Việt Nam có trái này không? Hắn trồng cây đi mấy năm rồi. Em nghĩ chắc cỡ 3-4 năm gì đó. Rồi, và các bạn thấy chưa? Ở Việt Nam là không có cái loại này đâu, cái loại này nó rất là giòn ghê lắm. Mà đây vô đây chị Son bớt cho em. Đây. Nhiều thấy? Dạ. Vô Ấy đây chị ấy đi, để em đâm hái thêm mấy trái chín nữa. Đây chị để Thanh nó đi. Để Thanh đâm hái, em hái thêm. Đưa trút cho đây. Rồi cái em không chị đưa cái bô cho em bỏ vô lấy cho em cái bao để cầm như vậy. Đó các bạn thấy không? Trời ơi, đã dễ sợ chưa? Nói chung ở bên này mình cũng nhiều loại cây lắm, nhiều loại trái cây lắm. Ở Việt Nam thì không biết là có hay không biết, nhưng mà theo mình thì mình không thấy. Chứ còn cái loại này là ở bên này nhiều loại lắm. Cái trái này không có sợ luôn. Những giò không sợ luôn. Hi, xin chào các bạn. Hái được 2 bịch. Cảm ơn. 2 bịch. Đây, mình hái được 2 bịch đây. Lắm. Để cho mua ớt ăn thử coi, cho các bạn ăn. Trái này là gọi là trái gì? Trái lum. Mình biết lum mà không biết là cái gì đây. Thôi. Đây. Nó lạ vậy này nó. Thôi nói chung là ăn thử đi. Ăn mau, ăn thử chấm thử. Mau phải không? Lựa trái giòn quá. Ăn thử. Đây. Biểu cảm. Rất là ngon, rất là ngọt. Giòn hơn là ổi. Giòn phải không? Giòn mà không phải quá ngọt nhưng mà cũng thanh lắm. Ăn vô cái mát liền á. Ngon à. Ăn rất là ngon các bạn. Cái này thì ở Việt Nam chắc không có những loại này đâu. Chấm muối tôm nha. Loại này Việt Nam có không? Không có đâu ha. Không, chắc Hà Nội có. Ý là trái cây á. Giống như nếu Hà Nội giống trái mận.
nhưng mà nó không chua với mặn. Nó y như Cái này nó giòn như ổi giòn vậy. hơn ổi, nhưng mà cái vị nó như ổi. Rất là giòn. Khi nào ăn thử biểu cảm thế nào nè. Ngon quá. Ngon. Nếu mà chưa ăn cơm mình có thể quất hết một tô. Trời ơi, này quá ngon. Chấm với ăn đây 2 bà chị. Ngon. Ngọt. Hơi chua chua. Giòn giòn. Giòn. Chấm muối tôm này nhức Cái này nách cái luôn nè. gì ta? Nó gọi trái lum nhưng mà em không biết là ở nhiều ở lum quá. Đó, hai vị ăn ngon chưa? Ngon. Không mùi rồi không có nữa. Đào giòn hả? Mùi rồi không có. Nhà nó mùi rồi quá trời luôn. Cái này gọi là đào giòn. Ok. Cái gì nó có đem đây bỏ tủ lạnh qua ăn. Chào Sao các nó đem bạn. Giới thiệu cho bạn biết mấy cái món này thôi. Ngon quá, ăn ăn thêm thôi. trái nữa. Ăn chưa?